Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Thì hôm nay thì mình chia sẻ với các bạn cách là độ pin cho những cái chiếc xe đồ chơi hay là tàu thuyền của các bạn. Đây như các bạn thấy này, ở đây dù là mình có rất nhiều cái sản phẩm, dù kích thước to nhỏ khác nhau, nhưng mà tất cả chúng thì đều sử dụng chung một viên pin là viên pin 7.4V, pin 2S các bạn. Đây là 2S 2P chẳng hạn. Đây là chiếc ô tô này của chúng ta. Đó, tất cả các cái thiết bị giật xe của chúng ta thì đều sử dụng pin là 2S, có thể là 2S hoặc 2P. Đó, nên bởi vậy nhưng mà dung lượng của chúng thì nó rất thấp nha các bạn, dung lượng nó chỉ có khoảng là 1500 mAh thôi. Vậy nếu như mà các bạn muốn sử dụng cái thời gian lâu hơn thì mình sẽ giới thiệu các bạn một cách là nâng cấp lên cái dung lượng gấp khoảng 3 tới 4 lần. Ít nhất là 3 tới 4 lần. Để các bạn trong một lần sạc ấy thì các bạn có thể chơi được nhiều hơn. Và tất cả những cái thiết bị cần thiết thì mình sẽ để cho các bạn xem ngay dưới đây. Để cho dễ hình dung thì mình sẽ lấy ví dụ, mình sẽ độ cái quả pin đây, mình sẽ độ quả pin của chiếc xe này có dung lượng 1500 mAh lên một quả pin có dung lượng lớn hơn là 4000 mAh. 4000 so với 1500 thì các bạn tính sơ sơ nó sẽ lớn khoảng 2 lần rưỡi, đúng không? Thời gian sử dụng sẽ rất là lâu. Rồi, để độ quả pin này thì các bạn sẽ cần gì? Đầu tiên là chúng ta sẽ cần một cái jack này. Jack giống như thế này. Rồi, ok, đây là mình có một chiếc jack này. Tất cả các loại jack thì các bạn sẽ lựa chọn cho nó phù hợp với cái xe của mình nhé, cho quả pin của mình. Và đây chính là cái jack sạc cân bằng này. Jack sạc cân bằng ấy, thì mình sẽ để link để các bạn mua một cả hộp này. Các bạn sau này các bạn dùng nó tiện hơn, giá nó rất là rẻ. Đó, đây là phụ kiện của chúng ta, mình sẽ liệt kê lần lượt để các bạn dễ hình dung nhé. Sau đó thì các bạn sẽ cần đến mỏ hàn này, thiếc hàn, mỡ hàn. Đó, mỡ hàn và cái gel co nhiệt để bọc pin của các bạn. Cái gel co nhiệt này thì nó phụ thuộc vào kích thước của pin của bạn, các bạn sẽ lựa chọn kích thước phù hợp nha. Nếu mà pin to thì bạn dùng con này. Và đây quan trọng nhất là pin các bạn, đến bước cuối cùng đây là pin. Đó, mình sẽ nói về quả pin. Pin thì các bạn sẽ lựa chọn, đây là cái viên pin 21700 các bạn ạ. Nên mình có mấy viên pin 21700 đây. Các bạn thấy không? Cái viên pin đó, đây là pin 21700 có dung lượng rất là lớn, ít nhất thì nó sẽ có dung lượng là 4000 mAh. Có những viên pin có lên tới dung lượng là 4800 hoặc là nhiều hơn một chút. Nhưng mà thường thì mình sẽ giới thiệu các bạn là chọn cái viên pin Nissen này này. Viên pin Nissen có giá thành rất là rẻ, nó chỉ có rơi vào khoảng tầm 60.000 một quả pin này. Hai quả các bạn sẽ mất 120. Đó, mà dung lượng rất là cao. Bây giờ mình sẽ so sánh kích thước pin cho các bạn xem nhé. Đây, ở đây là người ta sử dụng pin 18650 các bạn. Đây thì mình có một quả pin 18650 ở đây. Đây, các bạn sẽ so sánh kích thước này. Các bạn thấy không? Cái viên pin 18650 thì kích thước nó chỉ nhỏ hơn cái viên pin 21700 một chút thôi. Nhưng mà cái dung lượng của nó thì nó hơn rất là nhiều. Bạn thấy không? Nó chỉ nhỏ hơn một chút này. Đó, hai viên pin này chỉ nhỏ, 18650 với 21700 nó chỉ chênh nhau một chút là kích thước thôi. Bởi vậy thì 21700 là một lựa chọn rất là tuyệt vời khi các bạn muốn nâng cấp cho chiếc xe của các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu nha.